Trong tuần vừa rồi, một trong những tin quan trọng nhất trên thị trường tài chính quốc tế là tin non-farm payroll của Mỹ vào tối thứ Sáu giờ Việt Nam. Tối thứ Sáu giờ Việt Nam. Tin non-farm payroll không được như mong đợi và có xu hướng suy giảm ở các chỉ số, ví dụ như là số việc làm mới rất thấp so với dự báo. Thứ hai là thu nhập bình quân giờ lao động cũng suy giảm 0,1%. Có một chỉ tiêu tương đối phấn khởi, đó là chỉ số thất nghiệp, tức là tỷ lệ thất nghiệp có giảm đi. Nhưng nguyên nhân có thể là do một số người đã thất nghiệp quá lâu và họ không muốn xin việc nữa. Chỉ số này ảnh hưởng rất nhiều đến thị trường tài chính nói chung và đặc biệt là thị trường tiền tệ cũng như là hàng hóa. Đầu tiên, chỉ số này ảnh hưởng đến sức mạnh của đồng đô la Mỹ, được biểu thị bằng chỉ số USD Index. Trong giai đoạn vừa qua thì đồng đô la Mỹ đã liên tiếp phục hồi. Tuy nhiên mức phục hồi là yếu ớt. Thì cũng trong tối thứ Sáu, chúng ta được biết là Thượng nghị viện Mỹ thông qua dự luật dự luật là một gói cứu trợ 1.900 tỷ đô la Mỹ do Tổng thống Joe Biden của Mỹ đề nghị để hỗ trợ khó khăn vượt khủng hoảng Covid. Khi tin này ra, nó làm cho đồng đô la Mỹ tiếp tục suy yếu. Trước mắt, chúng ta cần quan sát kỹ rằng trong tuần tới có thể đồng đô la Mỹ vẫn suy yếu. Nhưng hy vọng là chỉ số này không bị thủng hẳn mức 90.8 hoặc 90.6. Nếu thủng hẳn mức 90.8, 90.6, chúng ta sẽ có thể chứng kiến một đà bán tháo mạnh đồng đô la Mỹ trên toàn cầu. Chỉ lưu ý rằng nếu chỉ số này không giữ vững được ở trên mức 88.24 thì có thể sẽ đi xuống sâu ở quanh vùng 80, và như vậy thì đồng đô la Mỹ sẽ mất giá rất nghiêm trọng. Do đồng đô la Mỹ suy yếu nên ảnh hưởng trực tiếp đến đồng euro. Đồng euro trong tuần vừa qua, trong 2 tuần vừa qua thì đã điều chỉnh nhẹ đi xuống, nhưng ngày cuối tuần thì đã phục hồi. Trước mắt, trong đầu tuần, đồng euro có thể phục hồi tiếp lên mức 1.2150, 1.22 hoặc cao hơn nữa. Nhưng chúng ta lưu ý rằng đồng euro tính theo đồng đô la Mỹ, cho dù có thể thậm chí lên tận 1.24 thì vẫn trước mắt vẫn có một giai đoạn đồng euro sẽ điều chỉnh, do đã đi lên rất mạnh từ năm ngoái đến giờ. Đồng đô la Mỹ suy yếu cũng làm
ảnh hưởng trực tiếp đến giá hàng hóa. Một trong những hàng hóa rất quan trọng đối với cả nền kinh tế quốc tế đó là dầu thô. Ở đây tính theo chuẩn dầu thô ngọt nhẹ Texas, viết tắt là WTI. Thì giá dầu thô liên tục đi lên mạnh tính từ cú sụp đổ cuối tháng 4 năm 2020, khi mà giá dầu thô tương lai có lúc xuống đến âm 40,32 đô một thùng. Thì hiện tại giá dầu thô đang có xu hướng tiến lên vùng 60 đô một thùng. Trong trường hợp vượt mạnh 60 đô một thùng và cộng với khối lượng rất lớn thì dầu thô có thể đi lên nữa 68, 70 cho đến 72 đô một thùng là trong trung hạn. Một loại hàng hóa rất đặc biệt được nhiều người quan tâm trên thế giới đó là vàng. Trong tình huống bình thường, vàng được coi là hàng hóa, nhưng trong những tình huống khủng hoảng, chiến tranh, thiên tai, dịch bệnh, khủng hoảng kinh tế, lạm phát, thì vàng được coi là nơi trú ẩn khá an toàn cho tài sản của các nhà đầu tư trên thế giới. Chúng ta được chứng kiến trong tuần vừa qua chỉ số đô la Mỹ đi xuống nhưng giá vàng cũng đi xuống. Ở đây giải thích như thế nào? Đó là các nhà đầu tư đánh giá tình huống hiện tại có thể kinh tế Mỹ sẽ phục hồi sau dịch rất mạnh, dạng hình chữ V hay còn gọi là sharp recovery. Vì vậy họ bán vàng để chuẩn bị đầu tư vào các lĩnh vực sản xuất kinh doanh hoặc đầu tư vào các tài sản có tính rủi ro cao hơn, ví dụ như là chứng khoán, để kiếm lợi nhuận. Còn vàng thì họ đánh giá là tình huống đã không quá nguy hiểm, cho nên là họ rời khỏi vàng như là một cái mặt hàng trú ẩn tài sản của họ. Ngoài ra, thị trường tài chính trong tuần vừa qua cũng có một số tin cần lưu ý, đó là việc ECB đánh giá rằng kinh tế khu vực Eurozone có khả năng không được hồi phục mạnh như mong đợi. Đây là một cái tin rất bất ngờ đối với giới phân tích cũng như là giới đầu tư, bởi vì họ đánh giá rằng khu vực châu Âu khống chế dịch tốt hơn Mỹ, do đó khả năng hồi phục kinh tế cũng sẽ tốt hơn. Nhưng hiện tại với những số liệu thu thập được thì chúng ta lại thấy ngược lại, đó là Mỹ có khả năng là sẽ khôi phục mạnh hơn khu vực châu Âu trong thời gian tới khi dịch bệnh lắng xuống. Với mức độ tiêm chủng vaccine cũng như là giãn cách nghiêm ngặt hơn lần trước thì theo tính toán có khả năng là đến cuối tháng 4 dịch bắt đầu lắng xuống, và đến cuối tháng 6 thì chúng ta sẽ coi như là dịch bệnh tạm trôi qua và thế giới lại không để ý đến dịch bệnh nữa và bắt đầu lo vấn đề là khôi phục kinh tế. Chương trình đến đây tạm kết thúc. Hẹn các bạn ở chương trình tiếp theo.